Xin chào các bạn, Hoa Kỳ là một trong những quốc gia có lá quốc kỳ thay đổi nhiều lần nhất trong lịch sử hình thành và phát triển đất nước. Tính đến nay, lá quốc kỳ chính thức của Mỹ đã có 27 phiên bản khác nhau qua từng thời kỳ. Hãy xem đến hết video để tìm hiểu về từng lá cờ của đất nước số 1 thế giới này nhé! Lá cờ Liên minh tạm thời. Vào tháng 6 năm 1775, lá cờ Grand Union, còn được gọi là Continental Colors, được sử dụng lần đầu tiên. Lá cờ này gồm có 13 sọc đỏ và trắng xen kẽ nhau, tượng trưng cho 13 thuộc địa ban đầu, cùng với Union Jack của Anh Quốc ở góc trên cùng bên trái. Dù không phải là lá cờ chính thức của Hoa Kỳ, Grand Union là biểu tượng quan trọng trong giai đoạn đầu của cuộc chiến tranh. Lá cờ này được sử dụng trong hai năm 1776 đến 1777. Lá cờ chính thức đầu tiên. Lá cờ chính thức đầu tiên của Hoa Kỳ, được biết đến là Stars and Stripes, được Quốc hội lục địa thông qua vào ngày 14 tháng 6 năm 1777. Ngày này sau đó trở thành ngày cờ của Mỹ. Thiết kế của lá cờ bao gồm 13 sọc đỏ và trắng xen kẽ nhau và 13 ngôi sao trắng trên nền xanh. Đại diện cho 13 thuộc địa đã tuyên bố độc lập, lá cờ này được sử dụng trong khoảng từ năm 1777 đến 1795. Sau khi Vermont và Kentucky gia nhập liên bang, lá cờ được thêm vào 2 sọc và 2 ngôi sao, tổng cộng là 15 sọc và 15 ngôi sao. Thiết kế này, được gọi là Star Spangled Banner, là lá cờ bay trên Fort McHenry trong cuộc chiến tranh 1812 và là nguồn cảm hứng cho bài quốc ca của Hoa Kỳ. Lá cờ này được sử dụng từ năm 1795 đến năm 1818. Tuy nhiên, khi số lượng các bang tiếp tục tăng, việc thêm sọc mới trở nên không thực tế. Năm 1818, Quốc hội quyết định trở lại với 13 sọc để đại diện cho 13 thuộc địa ban đầu và thêm một ngôi sao mới cho mỗi bang gia nhập liên bang. Từ đó đến nay, quốc kỳ của Mỹ đã có thêm 25 lần thay đổi. Lá cờ từ năm 1818 đến 1819 với 20 ngôi sao. Lá cờ từ năm 1819 đến 1820 với 21 ngôi sao. Lá cờ từ năm 1820 đến 1822 với 23 ngôi sao. Lá cờ từ năm 1822 đến 1836 với 24 ngôi sao. Lá cờ từ năm 1836 đến 1837 với 25 ngôi sao. Lá cờ từ năm 1837 đến 1845 với 26 ngôi sao. Lá cờ từ năm 1845 đến 1846 với 27 ngôi sao. Lá cờ từ năm 1846 đến 1847 với 28 ngôi sao. Lá cờ từ năm 1847 đến 1848 với 29 ngôi sao. Lá cờ từ năm 1848 đến 1851 với 30 ngôi sao. Lá cờ từ năm 1851 đến 1858 với 31 ngôi sao. Lá cờ từ năm 1858 đến 1859 với 32 ngôi sao. Lá cờ từ năm 1859 đến 1861 với 33 ngôi sao. Lá cờ từ năm 1861 đến 1863 với 34 ngôi sao. Lá cờ từ năm 1863 đến 1865 với 35 ngôi sao. Lá cờ từ năm 1865 đến 1867 với 36 ngôi sao. Lá cờ từ năm 1867 đến 1877 với 37 ngôi sao. Lá cờ từ năm 1877 đến 1890 với 38 ngôi sao. Lá cờ từ năm 1890 đến 1891 với 43 ngôi sao. Lá cờ từ năm 1891 đến 1896 với 44 ngôi sao. Lá cờ từ năm 1896 đến 1908 với 45 ngôi sao. Lá cờ từ năm 1908 đến 1912 với 46 ngôi sao. Lá cờ từ năm 1912 đến 1959 với 48 ngôi sao. Lá cờ từ năm 1959 đến 1960 với 49 ngôi sao. Và ngày nay lá cờ Mỹ gồm có 50 ngôi sao tượng trưng cho 50 tiểu bang, trong khi số sọc trên lá cờ vẫn được giữ ở con số 13, tượng trưng cho 13 tiểu bang đầu tiên của ngày lập quốc. Ý nghĩa của ba màu xanh, trắng, đỏ trên lá cờ Hoa Kỳ vẫn không thay đổi cho đến hiện nay. Màu đỏ tượng trưng cho lòng dũng cảm và nhiệt huyết, màu trắng nói lên niềm hy vọng trong sáng, nét tinh khiết của cuộc sống và tinh thần kỷ luật. Trong khi màu xanh là hiện thân của màu sắc thiên đàng, biểu tượng của Thượng Đế, lòng trung thành, niềm chân thành, công lý và chân lý. Ngôi sao, theo như biểu tượng xa xưa trong văn hóa Ấn Độ, Ba Tư và Ai Cập, tượng trưng cho chủ quyền. Luật liên bang có đề ra một số quy định trong việc treo cờ và sử dụng hình tượng quốc kỳ, điển hình như mọi người dân phải xem quốc kỳ là biểu tượng thiêng liêng, không được vẽ bậy, để chạm đất, dùng để trang trí hay quảng cáo.
lá cờ phải luôn được giữ gìn sạch sẽ, treo ở nơi có ánh sáng. Nếu khi lá cờ đang tung bay mà bị rách thì phải hạ xuống để thay lá cờ mới. Đối với người Mỹ, quốc kỳ có một ý nghĩa quan trọng trong đời sống tinh thần. Quốc kỳ Hoa Kỳ trở thành biểu tượng của tự do, lá cờ đã nói lên sự hy sinh của biết bao thế hệ để giành lấy nền độc lập. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại!